Lưu dấu hại người quê xa, y khi quê hương thù đêm trong mặt trời tầm đôi lời sáng quen ngồi bên tư người anh chốn đó lành điểm hay lành không cái lành khi giờ con người thì ai cũng có nỗi buồn, vui buồn cũng nhớ, mà vui thì cũng để nhớ. Có những cái vui đáng nhớ mà con người khổ lắm, cái buồn lại đáng nhớ hơn.